niềm vui tự hào thay đất Hương Yên, một trái tim chiều tâm lòng rừng xây ngàn năm chốn thanh bình vô yên cùng hát đi hát ân đi tình ngày vui hòa biến đi bao niềm trên bến dưới thuyền vui bước chân đi đào thắm đi quê mai xuân đi hoa trái thơm một thanh đi vui đón nhau về đất Hương Yên đi Kìa, các chú, đi đâu mà sớm thế? Áo dài khăn đóng, trông rất chi là tao nhã. Vâng, bác Yên, bác thì cũng thế. Khăn xếp, áo the, nhìn bác biết ngay là trai phố hiến. Đúng là trai phố hiến rồi. Thế, ngày mới tháng xuân, bác định đi hội nào? Bác định đi hội nào? Ừ thì cứ có hội nào ta vào hội ấy này à. Bừng a bừng sắc xuân mừng Hương Yên đất trời nở trăm hoa người người nô nức xa gần chảy hội xuân hội xa xa mấy cùng gần đi chảy hội mùa xuân em bắc cùng đi ta về phố hiến sang hội nào cùng đà An Viên xem các cụ múa quyển rồi lên đền ủng về đất An Cầu đi hết mọi nơi rồi ta về văn miếu xích đặng giang lễ thánh để làm đầu năm cầu được bình an. Nào, ta đi thôi anh em ơi. Hương Yên ta bước cho mau, sở nguyện tâm đầu rước lộc mùa xuân. Thank you.
xin chào các cô. Chúng em xin chào các anh. Các cô ơi, cho anh em chúng tôi tham gia với nào. Đúng là trai tài gái làm quê ta, xây quê hương mới theo đà tiến lên. Tự hào mảnh đất Hưng Yên, ngàn năm phố yên, vẹn miền đất địa linh, tất sinh nhân kiệt ni. Những danh nghi thần, vì xã tắc giang nghi sơn, tướng Triệu Quang Phục đánh thắng giặc nghi lương, ghi bao chiến công nơi đầm. Còn biết bao danh thần danh tướng làm rạng danh miền đất Hưng Yên. Sử sách còn ghi những văn sĩ văn nhân là Đoàn Thị Điểm, Chu Mạnh Trinh, Hải Thượng Lãn Ông, Lê Hữu Trác khai sáng nghệ thuật chèo giữ gìn bản sắc, bà Phạm Thị Trân, cụ Nguyễn Đình Nghị danh thơm. Truyền thống anh hùng vững bước đi lên, cha ông trao truyền cháu con tiếp bước. Việt Nam có đảng dẫn lối chỉ đường cho cách mạng thành công. Cây đa
phải thì nơi thành lập chi bộ đảng đầu tiên, số cách hoàng ngân khiến giặc thù khiếp đàm, còn biết bao những tấm gương ngời sáng, tự hào Hưng Yên xây trí ước nhân tâm. Mời em về với Hưng Yên, một vùng đặc sản khắp miền quê ta. Hạt sen long nhãn chả gà tiểu quan, ếch om phượng tường bún thang phố hiến, tương bần nước tiếng bánh tẻ vân giang, đông tảo gà ngon bánh cuốn phú vị, lạc đạo rượu nếp bánh khúc vân giang, canh cá rô đồng tuyệt ngon phố hiến. Miền đất làng nghề bao đời tạo dựng, hương thơm gia truyền tại đất cao thôn, huệ lai nổi tiếng tạo tác kim hoàn, lộng thượng đúc đồng cha truyền con nối, long nhãn hạt sen giao thương nghề mới, níu chân bao người về với Hưng Yên. Ta về thăm đất khoái châu, đền thờ thánh chữ nhuộm màu thời gian, về âm ti hát trong quân, hội làng mở giữa trời xuân rạng ngời, nhớ về tiên lữ đẹp tươi, nhãn thơm hương mật lúa phơi bông vàng. Truyền tích tấu chân, văn giang hoa thắm, níu chân em về.
rạng rỡ miền quê mỹ hào. Về đây bao nỗi khát khao, thanh bình phố hiền gửi trao nghĩa tình. Đại hội đảng bộ thành công, lòng dân ý đảng sáng bừng tương lai. Ta về gia trạch đa hòa, về khu sinh thái, về hoa làng nghề. Từ thành phố đến thôn quê, vẫn vương du khách say mê sông chiều. Tự hào miền đất thân yêu, lòng dân ý đảng bao điều khắc ghi. Chúc mừng 190 năm thành lập tỉnh Hưng Yên. Chúc mừng 80 năm thành lập đảng bộ tỉnh Hưng Yên. Chúng tôi câu hát nghĩa tình, mừng xuân mừng đảng, quang vinh muôn đời.